Chào anh em nhé, đây là chiếc Fortuner 2.4 máy dầu số tự động 2019 này của anh khách. Đây là chìa khóa nguyên bản của xe Fortuner. Nó rất là thô sơ, đây là chìa khóa cắm chìa. Mình độ thành chìa khóa từ điện tử mới cho anh ấy. Đây, mình sẽ bỏ cái chìa này đi. Anh em cùng xem xe nhé. Đây chìa khóa. Tức là đi lại gần, đây gương đang gập nhé. Mình đi lại gần. Đấy, đi lại gần gương nó sẽ đây, đi lại gần. Anh em nhìn trong xe nhé. Đây. Đấy, bấm mở cửa đây. Đi lại gần đây. Trong xe không có ai này, anh em nhìn này. Trong xe không có ai, mình sẽ để lộ từ xa cho anh em xem. Đấy. Đây anh em nhé. Đi lại gần, đây mình bấm đèn nổ. Giữ chặt nút dưới. Đấy, anh em nghe thấy tiếng chưa? Đấy. Đấy, để lộ từ xa, đây bấm khóa mở và giữ chặt nút này, nó sẽ tự động ngắt. Đấy. Anh em nhìn thấy hiện đại chưa? Đấy, đây bộ đèn nổ từ xa, đây đi ra khỏi xe, đi ra xa xa này. Đấy. Đấy, đi ra xa cho anh em xem. Đấy, nó nhấp nháy này. Nên mình giữ chặt đèn nổ cho anh em xem. Đấy, anh em nghe tiếng động cơ đèn nổ chưa? Đấy, bây giờ mình bấm tắt máy cho anh em xem. Đấy, khi anh em có vợ con hay các thứ thì anh em bạn bè muốn cho nó mát thì anh em trèo lên xe. Tức anh em đứng từ xa anh em đèn nổ luôn. Đứng từ xa này anh em đèn nổ. Đây, bấm khóa mở và bấm nút này. Đấy, xe tự động ngắt. Đấy. Mọi vấn đề nội thất ô tô anh em liên hệ trực tiếp với cửa hàng mình, nội thất ô tô Long Hưng, Nam Hải, Quốc Việt, thành phố Bắc Giang. Số điện thoại 0585 64 8888. Cảm ơn các bạn nhé.